Chào mừng quý khán giả đã quay lại chương trình. Mình là nông dân làm báo Phú Lam, kính chúc quý khán giả một ngày an lành. Hôm nay, chúng ta cùng quay lại câu chuyện kinh tế trong nước. Phân tích hiện tượng chợ truyền thống Việt Nam, một thời không khí tấp nập, chen chúc, rộn ràng người mua kẻ bán như cá về mùa nước nổi, bỗng nhiên biến mất như hơi nước trên mặt sông trưa hè. Khi cá lội ngược dòng, chợ truyền thống miền Nam ngắt ngoải. Bạn thử tưởng tượng coi, những con đường từng đông nghẹt người như đường Nguyễn Trãi, đường Cách Mạng tháng 8, giờ đây vắng tanh như bến đò chiều không khách. Chợ Bến Thành, chợ An Đông, chợ Bình Tây từng được sáng ánh đèn mỗi đêm như hội làng. Giờ thì nhiều gian hàng đóng cửa im lìm, treo bảng san sạp như treo cờ trắng đầu hàng. Câu hỏi lớn đặt ra, điều gì đã khiến cái không khí tấp nập, chen chúc, rộn ràng như cá về mùa nước nổi bỗng biến mất như hơi nước trên mặt sông trưa hè? Một chị tiểu thương ở chợ Bến Thành, tên Oanh, bán quần áo từ 5 giờ, ngồi bấm điện thoại từ sáng tới chiều mà không bán nổi một cái áo thun. Chị nói chưa bao giờ thấy chợ vắng như lúc này, kể cả thời dịch. Hồi đó, khách ta chen nhau như cá tra trong ao. Giờ thì chỉ còn tiếng quạt máy và tiếng thở dài. Chị Oanh nói mà mắt rưng rưng như nước sông Hậu mùa khô. Đi dọc đường Nguyễn Huệ, đường Đồng Khởi, hay vòng qua khu Phạm Ngũ Lão, bạn sẽ thấy bảng cho thuê mặt bằng treo đầy như lá me non sau mưa. Có cửa hàng từng đông khách như bến xe miền Tây, giờ đóng cửa tím ngắt như trái mướp già. Có người hạ giá thuê xuống còn phân nửa, vẫn không ai dám vào. Tôi đi ngang qua, thấy cảnh đó mà lòng như bị ai đổ nước mắm lên tim, vừa mặn vừa xót. Nhưng khoan, đó chưa phải là cú đấm cuối cùng. Khi mặt bằng bỏ trống lâu ngày, chủ nhà cũng lao đao như ghe bị lật giữa dòng. Họ vừa phải trả lãi ngân hàng, vừa mất nguồn thu nhập từng được coi là cá mắm mỗi ngày. Một chủ nhà ở quận 3 kể, trước đây cho thuê mặt bằng được 40 triệu một tháng, giờ rao 20 triệu còn bị ngó lơ như con vịt què. Hãy tưởng tượng, một cửa hàng thuê mặt bằng ở trung tâm Sài Gòn có giá bằng cả 100 tô hủ tiếu mỗi ngày. Nghĩa là chỉ riêng tiền thuê, người bán phải bán hết cả nồi nước lèo mới đủ trả phí. Nếu duy trì đà này, liệu còn ai dám mạo hiểm mở cửa hàng mới? Hay tất cả sẽ gom rơm trước bão, chờ thời? Một chi tiết ít ai để ý khi chợ truyền thống vắng khách. Các hộ nông dân ở miền Tây, từ Trà Vinh, Sóc Trăng tới An Giang cũng mất đầu ra. Hàng tồn kho nhiều hơn, giá bị ép xuống như cá nóc bị đè dưới đá. Một vòng luẩn quẩn xuất hiện, từ người bán sỉ đến người bán lẻ, từ người trồng rau tới người bán cá. Tất cả cùng chịu thiệt như tôm chui vào lưới. Không khí tại nhiều khu chợ giờ đây là những tiếng thở dài thay cho tiếng chào mời. Những con phố từng là thiên đường ẩm thực như Vĩnh Khánh, Hồ Thị Kỷ, giờ hiu hắt như quán cơm bình dân lúc nửa đêm. Bạn nghe thấy hai chữ hiu hắt thôi đã thấy sự thay đổi sâu sắc thế nào rồi, như nước rút khỏi ruộng, để lại bùn lầy và những con cua chạy tán loạn. Nhưng để nhìn xa hơn thì sao? Đây có phải chỉ là giai đoạn khó khăn ngắn hạn, hay là một bước ngoặt dài hạn trong hành vi tiêu dùng? Nếu đúng là bước ngoặt, thì chúng ta đang đứng trước một cuộc chiến khốc liệt mà chợ truyền thống khó lòng thắng được. Câu hỏi lớn nhất ở đây là liệu sự biến mất của dòng người mua sắm chỉ là tạm thời, hay là tín hiệu cho một sự dịch chuyển kinh tế, xã hội không thể đảo ngược? Thương mại điện tử đã thực sự bùng nổ ở Việt Nam sau đại dịch Covid-19. Người tiêu dùng chỉ cần vài thao tác trên điện thoại là có hàng tận cửa, nhanh hơn cả ghe máy chạy trên sông. Sự tiện lợi này đang trở thành thói quen mới, làm thay đổi cả thị trường như con nước đổi dòng. Trước đây, muốn mua một chiếc áo phải ra chợ mà cả như đánh cờ. Giờ chỉ cần lướt Shopee hay Lazada, vài cú click là có ngay. Dở gì hơn, vài tô bún bò lại có mã giảm giá. Ai mà không chọn. Điều bất ngờ là ngay cả thực phẩm tươi sống cũng được đưa lên mạng. Nhiều gia đình ở Cần Thơ, Vĩnh Long, Long An mua thịt cá, rau củ qua siêu thị online, nhận hàng trong ngày. Hình ảnh tiểu thương bán rau ở chợ vì thế mất dần vị thế quen thuộc như con trâu già bị lật chuồng. Một số ý kiến cho rằng chính sự minh bạch về giá trên các sàn đã hút khách. Người mua dễ dàng so sánh giá giữa hàng chục cửa hàng khác nhau. Trong khi ở chợ, giá cả thay đổi từng người bán dễ gây tâm lý lo ngại. Nhưng khoan, đó chưa phải điểm mấu chốt. Sức mạnh của thương mại điện tử còn đến từ khuyến mãi liên tục. Chỉ cần mua 1 ký gạo hay chai dầu ăn, người tiêu dùng đã nhận được giảm giá tương đương một bữa cơm văn phòng. Sự thật đáng sợ là điều này tạo ra một cuộc chiến khốc liệt. Tiểu thương nhỏ lẻ không thể tung khuyến mãi dồn dập như các sàn lớn. Họ phải bán hòa vốn hoặc chấp nhận mất khách hàng, như cá lội ngược dòng. Càng bơi càng mệt.
Không chỉ có thương mại điện tử, siêu thị và cửa hàng tiện lợi cũng tăng trưởng mạnh. Tại thành phố Hồ Chí Minh, mật độ cửa hàng tiện lợi đã dày đặc trong khu dân cư như bèo dạt mặt sông. Nhiều người đi vài bước là có thể mua đủ thứ cần thiết. Thay vì chen chúc trong chợ, nhiều gia đình chọn siêu thị, không gian sạch sẽ, có máy lạnh, sản phẩm trưng bày gọn gàng. Chỉ cần bỏ thêm tiền bằng 2 tô bún riêu, họ đổi lại sự an tâm và thoải mái. Điều bất ngờ là nhóm khách hàng trẻ tuổi lại càng chuộng siêu thị hơn. Họ quen thanh toán bằng ví điện tử, không muốn mặc cả tương đồng. Với họ, trải nghiệm mua sắm quan trọng không kém giá cả. Một số ý kiến cho rằng đây là xu hướng tất yếu của đô thị hóa. Khi đời sống tăng, người dân muốn môi trường mua bán minh bạch, tiện lợi. Chợ truyền thống, vốn gắn với hình ảnh chân đất và giá cả khó đoán, dần mất lợi thế cạnh tranh. Nếu siêu thị và thương mại điện tử tiếp tục mở rộng, chợ truyền thống sẽ bị đẩy về đầu như chiếc xuồng bị trôi ra mép sông, không còn neo giữ. Liệu có còn giữ được vai trò là trung tâm buôn bán trong cộng đồng? Một chi tiết ít người để ý, siêu thị nhập hàng với quy mô lớn nên luôn có giá thấp hơn. Hãy so sánh 1 kg gạo bán ở chợ với giá ở siêu thị. Thường chênh lệch bằng tiền một ly cà phê sữa đá, nhưng tích lại trong tháng là cả 100.000 đồng. Nghe thì nhỏ, nhưng thực tế lại hoàn toàn khác, và đây mới là sự thật đáng sợ. Với thu nhập trung bình, người dân không bỏ qua được khoản tiết kiệm đó. Họ chọn nơi giúp tối ưu chi tiêu, dù phải xa rời thói quen truyền thống. Không chỉ là giá cả, siêu thị còn có chiến lược giữ khách. Từ tích điểm đến giảm giá cuối tuần, tất cả tạo tâm lý mua càng nhiều thì càng lợi. Tiểu thương khó có thể cạnh tranh khi không có hệ thống hậu thuẫn, như con cá rô đơn độc giữa dòng nước xiết. Và thế là chợ truyền thống, từng là trái tim của đời sống đô thị miền Nam, đang dần trở thành ký ức. Một ký ức đẹp, nhưng nếu không có sự chuyển mình, sẽ bị bỏ lại phía sau như chiếc xuồng cũ nằm phơi nắng bên bờ sông. Trâu già lật chuồng, tiểu thương lật mặt bằng. Một ví dụ dễ hình dung là giá dầu ăn. Ở chợ truyền thống, một chai dầu 2 lít có thể đắt hơn siêu thị tới bằng tiền một tô phở đặc biệt. Với một gia đình 4 người, mức chênh lệch ấy mỗi tháng đủ để mua thêm vài ký gạo thơm. Nghe thì nhỏ, nhưng tích lại như nước mưa đầy ao, thành ra cả một khoản đáng kể. Đó là lý do nhiều người không quay lại chợ. Bạn tưởng tượng đi, nếu duy trì đà này, mặt bằng chợ truyền thống sẽ ngày càng trống như ruộng khô mùa hạn. Người bán không cạnh tranh nổi, người mua không còn lý do để ghé. Một vòng suy giảm cứ thế kéo dài như con nước rút mãi không về. Nhưng nghiêm túc mà nói, đây là lúc để chúng ta ngồi lại, gãi đầu mà suy nghĩ điều gì sẽ giữ chân khách hàng. Phải chăng chợ truyền thống cần thay đổi cách bán, cách phục vụ, hay là phải chấp nhận nhường sân cho thương mại điện tử và siêu thị như cá rô nhường ao cho cá tra? Điều đau đầu nhất là ở chỗ, mỗi người tiêu dùng đều đang đưa ra lựa chọn có lợi cho mình. Không ai sai trong quyết định ấy. Nhưng khi cộng lại, hệ quả là một sự dịch chuyển khốc liệt của toàn bộ thị trường, như một cơn lũ cuốn trôi cả bờ đê vốn tưởng vững chắc. Áp lực chi phí vận hành đang bào mòn sức chịu đựng của tiểu thương như con dao cuồn cứa vào thân cây. Giá thuê mặt bằng tuy có chững lại, nhưng vẫn cao như đỉnh lũ ở Tân Châu. Đặc biệt ở vị trí trung tâm, tiền thuê bằng cả chục tháng lương công nhân. Bạn tưởng tượng đi, một cửa hàng nhỏ ở Phai Phôn mới toanh, chỉ để mở cửa mỗi ngày, người bán đã phải gánh khoản chi khổng lồ như trâu kéo xe đá. Đây là sự thật đáng sợ mà nhiều người không dám nghĩ tới. Không chỉ thuê mặt bằng, tiền nhân công cũng tăng theo thời gian như nước sông dâng mùa lũ. Một nhân viên bán hàng lương tháng đã bằng giá thuê một căn trọ hạng khá ở quận 8. Nếu cửa hàng có 3 nhân viên, chi phí đội lên cấp nhiều lần như ghe chở quá tải. Ngay cả khi chỉ thuê thêm một người phụ, tiểu thương vẫn cảm thấy quá sức, như cá lóc bị ép vào rọ. Tiền lương tối thiểu tăng theo từng năm, khiến gánh nặng ngày càng lớn. Trong khi đó, lượng khách lại giảm như cá trốn khỏi lưới. Một số ý kiến cho rằng chi phí điện nước, xăng dầu còn tạo thêm áp lực. Một tháng tiền điện cho cửa hàng có thể bằng tiền mua 30 kg gạo S25, nghe mà muốn xỉu. Khi doanh thu thấp, những khoản này trở thành gánh nặng như đá đè lên lưng trâu. Nhưng khoan, chưa dừng lại ở đó. Giá nguyên liệu nhập hàng cũng liên tục biến động như con nước lên xuống. Từ nông sản đến quần áo, tất cả đều tăng chi phí đầu vào. Người bán phải tính toán từng đồng để không lỗ, như nông dân đếm từng hạt giống trước khi gieo.
Hãy so sánh cho dễ hình dung, một ký thịt heo nhập vào chợ cao hơn siêu thị từ 3 đến 5.000 đồng. Với một ngày bán 10 kg, khoản chênh lệch đã bằng tiền một bữa ăn trưa văn phòng. Đó là lý do nhiều tiểu thương chấp nhận lợi nhuận rất thấp như cá lội ngược dòng. Biết mệt nhưng vẫn phải bơi. Một số người kể rằng họ giữ giá để không mất khách. Nhưng thực tế, giữ giá nghĩa là lời gần như bằng không. Họ chỉ bán để duy trì sạp hàng, chứ không còn hy vọng lời lớn. Bạn tưởng tượng đi, nếu duy trì đà này, nhiều người sẽ bỏ sạp, trả mặt bằng như trâu già lật chuồng, biết không còn sức kéo nữa. Xảy ra ở hàng loạt chợ từ Cần Thơ, Long Xuyên tới thành phố Hồ Chí Minh. Nhiều gian hàng phủ bụi, chủ chỉ mở cửa vài ngày trong tuần như quán nước ven sông mùa mưa. Còn một chi tiết ít người chú ý, khi mặt bằng bỏ trống, chủ nhà cũng gặp khó. Họ vẫn phải trả lãi vay ngân hàng cho khoản thế chấp. Nếu không cho thuê được, dòng tiền bị chặn đứng như đập chắn nước. Đây là mối nguy tiềm ẩn mà ít người tính tới. Điều bất ngờ là có những chủ mặt bằng chấp nhận giảm nửa giá vẫn không có khách. Bán cho thuê treo cả nửa năm mà vẫn nguyên vẻ, như lá chuối khô treo trước gió. Không ai buồn ngó. Sự im lặng bao phủ cả dãy phố từng sầm uất như chờ nổi cái răng lúc sáng sớm. Một ví dụ quen thuộc là tiền thuê, mặt bằng bằng tiền thuê cho cả dãy phòng công nhân. Với số tiền đó, một chủ cửa hàng phải bán gấp 10 lần doanh số bình thường mới hòa vốn. Không phải ai cũng dám bước vào cuộc chơi khốc liệt này, như cá bóng nhỏ dám bơi giữa dòng nước xiết. Cá bóng nhỏ dám bơi giữa dòng nước xiết. Một số ý kiến cho rằng chỉ những người có vốn mạnh mới trụ nổi. Doanh nghiệp lớn có thể chịu lỗ một thời gian dài để giữ chỗ. Tiểu thương nhỏ lẻ thì không có khả năng ấy. Buộc phải bỏ cuộc như ghe nhỏ né bão. Biết mình không đủ sức chống chọi. Nhưng để nhìn xa hơn thì sao? Nếu xu hướng này kéo dài, chợ truyền thống sẽ còn ít người bán. Người tiêu dùng đến chợ thấy trống vắng lại càng mất niềm tin, như khách đi đò thấy không có người chèo, đành quay về bờ. Một vòng xoáy đi xuống tiếp tục hình thành, như nước xoáy giữa dòng sông mùa lũ. Điều này nghe thì buồn, nhưng thực tế lại hoàn toàn logic. Khi không còn đủ hàng hóa phong phú, khách hàng sẽ chọn nơi khác. Họ tìm đến siêu thị hoặc mua online, lại càng làm doanh thu chợ truyền thống giảm, như cá bị hút ra khỏi ao, để lại bùn và rác. Bạn tưởng tượng đi, chi phí thuê một gian hàng ở chợ lớn bằng tiền học phí một năm của con ở trường tư. Nếu không bán đủ, tiểu thương vừa mất vốn, vừa ảnh hưởng gia đình, như người chèo đò mất mái chèo, không biết đi đâu về đâu. Đây là sự thật đáng sợ mà ít ai chia sẻ. Nhiều tiểu thương phải dùng đến vốn vay. Họ mượn ngân hàng hoặc bạn bè để duy trì cửa hàng. Nhưng vay có nghĩa là thêm áp lực lãi suất. Mỗi tháng tiền lãi có thể bằng 1/3 doanh thu, như cá bị cột vào đá. Càng vùng vẫy càng chìm. Còn một chi tiết đáng chú ý nữa, khi doanh thu giảm, tiểu thương thường cắt nhân viên. Họ tự đứng bán, tự làm tất cả như chủ ghe vừa chèo vừa bán cá. Điều này ảnh hưởng đến việc làm của hàng ngàn lao động phi chính thức, những người sống bằng nghề công. Không có bảo hiểm, không có hợp đồng. Một ví dụ gần gũi là cửa hàng quần áo trên đường Nguyễn Trãi, thành phố Hồ Chí Minh. Trước đây có 5 nhân viên, một mình chủ quán. Cảnh tượng đó phản ánh cả một cuộc chiến khốc liệt đang diễn ra, như trận bão giữa sông. Ai không có mái chèo là bị cuốn trôi. Nhưng nghiêm túc, đây là cơ hội cho chúng ta suy nghĩ về bài toán chi phí. Phải chăng cần một cách tính mới, một hình thức hợp tác để giảm gánh nặng? Nếu không, cả người bán lẫn chủ mặt bằng đều chịu thiệt, như hai bên bờ sông cùng sạt lở. Điều đau đầu nhất là ở thời điểm này, mở một cửa hàng truyền thống đồng nghĩa với gánh trên vai từ 3 đến 4 khoản chi cố định khổng lồ. Trong khi doanh thu thì bấp bênh như con nước đầu mùa. Ai sẽ còn dám mạo hiểm bước vào? Người dân Việt Nam đang thắt chặt chi tiêu rõ rệt sau đại dịch. Nhiều hộ gia đình ưu tiên hàng thiết yếu, cắt giảm tối đa nhu cầu không cần, như nông dân chỉ giữ lại giống. Cá lội ngược dòng hay xuồng trôi về bến cũ. Ở Cần Thơ, một phòng trọ bình dân giờ có giá bằng 3, 4. Nếu tăng thêm vài trăm ngàn, cả tháng gia đình phải cắt bớt rau muống, giảm thịt kho, thậm chí bỏ luôn bữa sáng. Ai còn dám mua sắm thêm? Nghe thì đơn giản, nhưng thực tế lại khốc liệt như ghe chợ quá tải gặp gió ngược. Khi người dân thắt chặt chi tiêu, dòng tiền tiêu dùng chảy chậm lại như nước rút khỏi ruộng. Tiểu thương ở chợ, cửa hàng nhỏ lẻ bị ảnh hưởng trực tiếp. Bạn tưởng tượng đi, nếu duy trì đà này, sức mua toàn xã hội sẽ giảm sâu như đáy sông mùa hạn. Người bán ít hàng, nhà sản xuất cũng giảm sản lượng.
Người vận chuyển thì nằm bờ. Một vòng luẩn quẩn như con cá lồng tông chạy vòng quanh lưới. Một số ý kiến cho rằng lạm phát là nguyên nhân chính. Dù chỉ vài phần trăm mỗi năm, giá cả hàng ngày đã tăng rõ rệt. Một ký thịt, một lít xăng, một hóa đơn điện đều đắt hơn, như thể ai đó lén bỏ thêm muối vào nồi canh. So sánh cho dễ hiểu, giá một ký gạo tăng thêm 2.000 đồng. Với hơn 2 bữa ăn mỗi ngày, nghe thì nhỏ, nhưng tích lại cả năm thì đủ để mua một cái nồi cơm điện. Còn một chi tiết ít người chú ý, hóa đơn điện nước cũng tăng theo mùa. Một tháng tiền điện của căn hộ bằng cả chục tô phở đặc biệt. Người dân buộc phải bớt chi tiêu giải trí để trả hóa đơn, nhưng người chèo xuồng bỏ bớt hàng để nhẹ mái chèo. Điều bất ngờ là nhiều gia đình trẻ ưu tiên trả góp điện thoại thay vì đi du lịch. Với họ, giữ kết nối qua mạng quan trọng hơn trải nghiệm ăn uống ngoài hàng. Thói quen này càng đẩy dịch vụ truyền thống vào thế khó, như cá rô bị ép vào rọ. Nhưng để nhìn xa hơn thì sao? Nếu thói quen tiết kiệm ăn sâu, hành vi tiêu dùng sẽ thay đổi lâu dài. Người dân sẽ ưu tiên giá rẻ, ưu tiên tiện lợi như chọn ghe máy thay vì chèo tay. Một ví dụ quen thuộc là so sánh giá điện thoại. Một chiếc iPhone mới bằng cả năm tiền thuê trọ. Thế nhưng nhiều bạn trẻ vẫn sẵn sàng chi, nhưng lại bỏ bớt hàng quán để bù vào. Một số ý kiến cho rằng đây không phải tiêu cực hoàn toàn. Người dân thận trọng hơn, cân đối hơn có thể giúp ổn định tài chính gia đình. Nhưng đối với thị trường, đây là mối nguy tiềm ẩn, như đám mây đen trên đầu ruộng lúa đang trổ bông. Bạn tưởng tượng đi, hàng loạt chợ truyền thống mất khách, các cửa hàng nhỏ đóng cửa. Người dân mua hàng online nhiều hơn, siêu thị hưởng lợi. Một cuộc chiến khốc liệt giữa các kênh bán hàng đang diễn ra, như cá tra và cá Basa tranh nhau một khúc sông. Điều đau đầu nhất là sự thay đổi tâm lý tiêu dùng đang vượt ngoài tính toán. Không chỉ vì thu nhập giảm, mà còn vì thói quen đã đổi khác. Một khi thói quen này cố định, rất khó để đảo ngược, như con nước đã rút, không dễ gì quay về. Tình trạng chợ truyền thống vắng khách không còn là câu chuyện nhỏ lẻ. Đây là một bức tranh kinh tế phức tạp ảnh hưởng tới nhiều tầng lớp. Từ tiểu thương, chủ mặt bằng cho đến người tiêu dùng đều đang chịu sức ép. Bạn tưởng tượng đi, một sạp hàng bỏ, trống không chỉ mất vài triệu đồng tiền thuê. Nó còn kéo theo sự giảm sút của cả chuỗi cung ứng, như cây cầu bị sập. Cả làng không qua được sông. Người nông dân mất đầu ra, người vận chuyển thiếu việc, ngân sách địa phương thì hụt thu. Điều bất ngờ là hiệu ứng domino này đã hiện rõ trong số liệu. Trong 6 tháng đầu năm 2024, tỷ lệ tiểu thương dưới ngưỡng hòa vốn tăng từ 25% lên 40%. Con số này phản ánh sức mua suy yếu trên diện rộng, như ruộng khô không ai cày. Một số ý kiến cho rằng đây là hệ quả tự nhiên của quá trình tái cấu trúc kinh tế. Các mô hình mới như thương mại điện tử, siêu thị, cửa hàng tiện lợi sẽ thay thế. Nhưng đối với cộng đồng tiểu thương, sự thật đáng sợ là nhiều gia đình mất kế sinh nhai, như ghe không còn mái chèo, chỉ biết trôi theo dòng. Hãy so sánh cho dễ hình dung, một cửa hàng thời trang trên phố trung tâm đóng cửa đồng nghĩa với 5 nhân viên mất việc. 5 nhân viên ấy phải tìm việc mới, thường là công việc thu nhập thấp hơn. Hiệu ứng lan tỏa đến cả gia đình họ, như một cây đổ kéo theo cả bụi tre bên cạnh. Nhưng khoan, chưa dừng ở đó. Nguồn thu ngân sách từ thuế giá trị gia tăng tới thu nhập cá nhân cũng giảm. Khi hoạt động kinh doanh trì trệ, chính quyền địa phương mất đi nguồn lực đầu tư hạ tầng và dịch vụ công. Đây là mối nguy tiềm ẩn lâu dài, như con đê bị mối ăn. Chưa sập nhưng ai cũng lo. Một ví dụ gần gũi là các thành phố du lịch như Cần Thơ, Đà Nẵng hay Nha Trang. Trước đây, chợ đêm và cửa hàng lưu niệm đồng nghịch khách như cá linh mùa nước nổi. Nay lại thưa thớt như ruộng sau vụ gặt. Nguồn thu từ du lịch vì thế giảm rõ rệt, tác động đến hàng ngàn lao động dịch vụ, từ người bán hàng rong tới tài xế xe ôm. Nghe thì bi quan, nhưng thực tế thử bán hàng online, livestream để tiếp cận khách, như cá lóc biết leo cây. Không còn bơi được thì phải trèo. Đó là cách thích nghi. Bạn tưởng tượng đi, nếu một tiểu thương biết tận dụng mạng xã hội, họ có thể giữ được khách quen. Họ vừa giao hàng tận nơi, vừa giữ quan hệ cá nhân với khách hàng, điều mà siêu thị khó có. Điều bất ngờ là nhiều người trẻ đang quay lại quan tâm tới sản phẩm địa phương. Họ muốn mua hàng có câu chuyện, có nguồn gốc rõ ràng, như mua trái xoài biết nó trồng ở đâu, ai hái ai gói. Tiểu thương nếu nắm bắt xu hướng này, hoàn toàn có thể tái sinh. Một số ý kiến cho rằng chính quyền địa phương cần hỗ trợ hạ tầng và truyền thông. Chợ truyền thống có thể được làm mới, trở thành điểm văn hóa thay vì chỉ là nơi buôn bán, như biến bến đò thành điểm check-in.
Điều này từng thành công ở nhiều nước châu Á. Nhưng để nhìn xa hơn thì sao? Liệu Việt Nam có thể biến chợ truyền thống, nhưng để nhìn xa hơn thì sao? Liệu Việt Nam có thể biến chợ truyền thống thành điểm du lịch hấp dẫn? Nếu làm được, chợ không chỉ sống lại mà còn có giá trị mới. Hãy so sánh cho dễ hiểu, một ký gạo bán ở siêu thị chỉ là hàng tiêu dùng. Nhưng ký gạo bán ở chợ gắn với câu chuyện nông dân, với ký ức tuổi thơ như mùi khói bếp củi, không thể thay bằng lò vi sóng. Giá trị cảm xúc này không thể đo bằng tiền. Điều đau đầu nhất là chúng ta đang đứng giữa hai lựa chọn, một là để chợ truyền thống suy tàn theo tự nhiên, hai là chủ động tái sinh chúng trong diện mạo mới, gắn với văn hóa và trải nghiệm. Bạn tưởng tượng đi, nếu duy trì đà này mà không thay đổi, nhiều chợ nổi tiếng sẽ thành ký ức như chiếc xuồng cũ nằm phơi nắng bên bờ sông. Nhưng nếu có chiến lược, chúng có thể trở thành trung tâm du lịch và ẩm thực. Đây chính là cuộc chiến khốc liệt, nhưng cũng là cơ hội tiềm ẩn. Kết lại, sự vắng bóng khách hàng tại chợ không chỉ là hiện tượng, ánh một sự chuyển dịch sâu trong hành vi tiêu dùng và cấu trúc kinh tế. Và câu hỏi để lại cho tất cả chúng ta, đây là sự kết thúc hay là khởi đầu cho một kỷ nguyên khác? Chợ truyền thống từng đông vui giờ thưa thớt khách. Mặt bằng từng được săn đón giờ treo bảng cho thuê. Cảm ơn bạn đã đồng hành cùng Phú Lâm đến cuối video.